Nhung. Học Kyudo đã được 10 năm và hiện tại đã đạt 3 đẳng và đang là thành viên của câu lạc bộ Hà Nội Kyudo. Cung đạo là một môn võ đạo truyền thống của Nhật Bản và đã có lịch sử từ rất lâu đời. Việc mà săn bắn có sử dụng cung tại Nhật Bản đã được ghi lại lần đầu vào thời kỳ đồ đá. Tại Nhật Bản, ngoài hình thức săn bắn và chiến đấu thì cung đạo còn được biểu diễn tại các nghi lễ đặc trưng của đền thờ thần đạo cũng như là trong các sự kiện quan trọng triều đình. Vào thế kỷ thứ 12, thời kỳ Kamakura đã xuất hiện hình thức Yabusame, nghĩa là cưỡi ngựa bắn cung, là hình thức để các samurai rèn luyện cách chiến đấu của bản thân mình. Thế kỷ thứ 16, vào thời kỳ chiến quốc, cùng với sự xuất hiện của súng thì cung và tên đã dần biến mất trên chiến trường và kể từ đây mục đích luyện tập chính của cung đạo là để rèn luyện tâm trí và cơ thể mình. Vào năm 1895, để khuyến khích và bảo tồn các môn võ đạo truyền thống tại Nhật Bản đã thành lập Hiệp hội Võ đạo Nhật Bản. Từ đó thì cũng mở ra con đường phát triển một cách có hệ thống cho cung đạo hiện đại. Ngày nay, cung đạo được coi như là một môn giáo dục thể chất phổ thông tại nhà trường. 10 năm trước hồi đi du học thì mình đã có dịp tham quan câu lạc bộ bắn cung của trường Kyudo, cho mình cảm giác về sự yên tĩnh. Ngồi ở bên trong võ đường xem các bạn ấy bắn thì mình vẫn có thể nghe được tiếng côn trùng và tiếng gió bên ngoài. Nhìn các bạn bắn thì mình thấy rất là nhẹ nhàng, cảm giác như không hề mất chút sức lực nào. Khi mà bắn trúng thì mặt các bạn vẫn rất là bình tĩnh, điều đấy khiến mình thì các bạn ấy rất là ngầu. Cung đạo hướng người tập đến sự hoàn thiện và chiến thắng chính bản thân mình. Trong Kyudo có câu là bắn đúng, tất trúng, nhưng sự đúng này lại khác nhau tùy vào mỗi người vì sự khác nhau ở khung xương, sức mạnh cơ bắp, thậm chí là đến cả độ dài của ngón tay cũng là một nhân tố gây ảnh hưởng đến đường bay của mũi tên. Mình thì vẫn đang trên con đường tìm đến sự đúng đắn nhất với bản thân mình, đi tìm kiếm được những điều nhỏ nhặt nhất. Càng đi tiếp ấy, thì mình sẽ càng gặp một bức tường lớn hơn mình mà mình phải vượt qua ấy. Mỗi khi mà gặp một bức tường cao hơn so với bức tường của mình đã vượt qua hiện tại thì mình lại thấy thêm phần hứng thú và cảm giác không thể dừng lại ở đây mà còn cần phải tiếp tục cố gắng thì mới có thể vượt qua được bức tường ấy. Khác với hầu hết môn võ đạo khác, cung đạo không có đối thủ trực tiếp mà đối thủ của cung thủ ở đây là những tấm bia tĩnh và bất động. Vì thế cho nên việc bắn trúng hay bắn chật đều hoàn toàn phụ thuộc vào người cung thủ. Việc đặt bản thân vào tình trạng không có gì có thể bào chữa như vậy khiến cho tinh thần sẽ được chui rèn nghiêm khắc hơn. Hòa hợp giữa tinh thần và kỹ thuật, khai thác sâu thêm khía cạnh nội tâm, làm phong phú thêm giá trị nhân sinh quan của mỗi người. Chân, thiện, mỹ chính là các giá trị mà những cung thủ đang hướng tới. Những điều này sẽ được thể hiện một cách rõ ràng thông qua tai hai. Tai hai chính là những tư thế, những động tác khác các động tác bắn, ví dụ như là cách đi, cách đứng, cách cúi đầu chào là sự chuẩn bị về mặt tinh thần trước khi bắt đầu mỗi phát bắn, là những trình tự giúp cho việc bắn theo đội được trôi chảy hơn. Tuy mỗi người một bia nhưng mà khoảng cách giữa mọi người phải giống nhau, động tác chân, tay tất cả là phải đồng đều và hòa hợp về mặt hơi thở, thời khắc phải khớp nhau. Cung đạo thì có sử dụng rất là nhiều dụng cụ nhưng chủ yếu các bạn chỉ cần có 4 dụng cụ là có thể luyện tập được một cách bình thường. Thứ nhất là cung. Cung có chiều dài tiêu chuẩn là 221cm với lực kéo từ 8kg trở lên. Thứ hai là dây cung. Thứ ba là tên. Chiều dài của tên bằng chiều dài sải kéo cộng thêm 15cm. Chiều dài sải kéo hay Yazuka là khoảng cách từ chính giữa cổ họng đến hết ngón tay giữa. Thứ tư là găng. Găng được làm bằng da hươu với ngón cái có lõi gỗ nhằm tạo độ cứng. Găng có 3 ngón hoặc 4 ngón. Ngoài ra thì các cung thủ cũng phải tuân thủ các quy tắc về trang phục, ví dụ như Kyudogi, Hakama, Tabi để việc luyện tập được chỉn chu nhất.
đạo suy cho cùng thì vẫn là một môn võ đạo có sử dụng vũ khí nên nó sẽ nguy hiểm. Vì thế cho nên nếu mà mình không tập trung chú ý tối đa thì rất có thể sẽ gây hại cho bản thân cũng như là cho người khác. Cung đạo đang được luyện tập ở rất nhiều nước trên thế giới, trong đó có Việt Nam. Hà Nội Kyudo được chị Nguyễn Hoàng Hoa và thầy Suda Takuya cùng một số các bạn trẻ yêu thích văn hóa Nhật Bản thành lập vào mùa hè năm 2012 với mong muốn giới thiệu và lan tỏa giá trị tốt đẹp đến với mọi người. Ngoài ra thì Hà Nội Kyudo cũng phối hợp tổ chức và tham gia các buổi workshop, các buổi giao lưu cũng như là các cuộc thi trong nước và quốc tế. Trải qua hơn 10 năm hoạt động và phát triển, Hà Nội Kyudo bây giờ không chỉ là nơi rèn luyện tinh thần và thể chất tuân theo tiêu chí của Liên đoàn Cung đạo Quốc tế mà còn là địa điểm ưa thích cho người Việt và người nước ngoài yêu thích cung đạo. Hàng năm thì Hà Nội Kyudo có mở khóa định kỳ vào tầm cuối tháng 9. Nếu các bạn có hứng thú thì các bạn có thể tham khảo các kiến thức cũng như là theo dõi các thông tin về khóa học mới trên trang web của chúng mình.